Chào mừng đến với Epic Lore Studios. Nếu yêu thích lịch sử, hãy nhấn đăng ký để chúng tôi sớm trở thành đối tác của YouTube. Sau khi lật đổ vương quyền vào năm 509 trước công nguyên, Cộng hòa La Mã non trẻ suýt không thể trụ vững quá 5 năm. Họ không bị tái kiểm soát hoàn toàn bởi người Etrusca hùng mạnh dưới sự lãnh đạo của vua Lơ Porsena xứ Clusium, song cũng không tự mình bảo vệ được nền độc lập đó. Ai đã cứu Rome khỏi một vận mệnh nghiệt ngã, và bằng cách nào? Chào mừng quý vị và các bạn đã trở lại với Sử ký Thế giới. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về trận Arisa năm 504 trước công nguyên, một cuộc đối đầu ít được biết đến, nhưng lại định hình không chỉ vận mệnh của Rome mà còn tái định vị bản đồ quyền lực tại bán đảo Italia cổ đại. Năm 509 trước công nguyên, thành Rome thực hiện một bước ngoặt lịch sử. Họ trục xuất Lucius Tarquinius Superbus, vị vua cuối cùng, chấm dứt chế độ quân chủ và kiến lập cộng hòa. Song, nền độc lập non trẻ ấy còn quá mong manh. Rome đầy nhiệt huyết tự do nhưng lại thiếu kinh nghiệm chính trị và nguồn lực để bảo vệ nền cộng hòa vừa ra đời. Họ tựa mầm non giữa một khu rừng đầy rẫy những thế lực hùng mạnh và tham vọng. Phía bắc Rome, các thành bang Etrusca kiến tạo một nền văn minh rực rỡ với tiềm lực quân sự vượt trội. Là một thế lực già dặn, họ luôn tìm cách mở rộng tầm ảnh hưởng trên bán đảo Italia. Nổi bật trong số đó là Lơ Porsena, vua hùng mạnh xứ Clusium, đại diện rõ nét cho ý chí bành trướng của người Etrusca. Vị vua này không chỉ đầy tham vọng mà còn có mối liên hệ mật thiết với Tarquin kiêu hãnh. Các nhà sử học tin rằng Porsena có thể là đồng minh của Tarquin, hoặc ít nhất là người ủng hộ mạnh mẽ việc khôi phục chế độ quân chủ tại Rome. Chính mối liên hệ này, cùng với việc Porsena không chấp nhận nền cộng hòa mới của Rome, đã đặt cộng hòa non trẻ vào tình thế hiểm nguy. Ông xem đây là cơ hội để khôi phục quyền lợi cho dòng tộc Tarquin bị trục xuất, đồng thời mở rộng ảnh hưởng Etrusca xuống phương Nam. Với binh lực hùng mạnh, Porsena dẫn quân tiến thẳng về Rome, đặt thủ đô mới thành lập này vào một cuộc bao vây ngặt nghèo. Áp lực đè nặng lên các bức tường thành Rome, mỗi ngày là một thử thách lớn cho nền cộng hòa non trẻ. Trong thời khắc nguy biến, người La Mã đã sản sinh những biểu tượng của ý chí kiên cường. Horatius Cecco, với tinh thần bất khuất, một mình trấn giữ cầu Sulpicius, ngăn chặn quân Etrusca, giúp đồng bào phá hủy cây cầu và chặn đường địch. Gaius Mucius Scaevola thể hiện lòng quả cảm phi thường, sẵn sàng đối mặt hiểm nguy để bảo vệ danh dự. Ngay cả nữ con tin Clelia cũng cho thấy sự mưu trí và lòng dũng cảm khi dẫn những nữ đồng bào thoát khỏi vòng vây. Những câu chuyện này không chỉ là huyền thoại mà còn là minh chứng cho tinh thần quyết tâm giữ vững nền độc lập của một dân tộc đang đứng trước bờ vực. Dẫu vậy, dũng khí không thể thay thế sức mạnh quân sự còn non yếu. Rome cuối cùng không bị chiếm đóng trực tiếp, nhưng họ phải chấp nhận những điều khoản hòa bình nặng nề. Cộng hòa non trẻ buộc phải giao nộp con tin quý giá, giải giáp một phần binh lực và cắt nhượng một số lãnh thổ quan trọng. Porsena sau đó rút khỏi Rome, song ông vẫn để lại một đội quân lớn dưới sự chỉ huy của con trai mình, Aran, ở phía nam Latium. Một lưỡi gươm vẫn còn kề sát cổ họng Rome, báo hiệu một mối nguy khác đang hình thành. Sự lật đổ quân chủ La Mã cùng mối đe dọa từ Lơ Porsena không chỉ làm thay đổi số phận một thành bang non trẻ mà còn tạo ra những dịch chuyển lớn trong bản đồ quyền lực tại bán đảo Italia. Trong bức tranh phức tạp đó, Cộng hòa La Mã không hoàn toàn đơn độc. Bao quanh Rome là Liên minh Latin, tập hợp các thành phố nhà nước chia sẻ chung ngôn ngữ và văn hóa. Mối quan hệ giữa Rome và các thành viên liên minh thường xuyên phức tạp, lúc là đối thủ cạnh tranh, khi lại là đồng minh. Tuy nhiên, trước mối nguy bành trướng từ người Etrusca phương Bắc, Liên minh Latin nhận thấy một mối đe dọa chung, buộc họ phải cân nhắc liên minh chiến lược để bảo vệ chủ quyền. Xa hơn về phía nam, ẩn mình tại vùng Campania, là Cumae, một cường quốc Hy Lạp với nền văn minh lâu đời và quân sự vượt trội. Cumae không chỉ là một trung tâm thương mại và hàng hải sầm uất mà còn sở hữu một đội quân tinh nhuệ, được tổ chức và huấn luyện theo chiến thuật Hy Lạp tiên tiến. Thành phố này được cai trị bởi Aristodemus, một vị bạo chúa sắc bén. Ông không chỉ là một nhà lãnh đạo quyền lực mà còn là một nhà chiến lược sắc bén, luôn quan tâm đến sự cân bằng thế lực trong khu vực. Người Etrusca, vốn đã kiểm soát một phần Campania, đang tiếp tục tìm cách mở rộng tầm ảnh hưởng xuống phía nam, đe dọa trực tiếp đến lợi ích và an ninh của Cumae. Trong bối cảnh đó, một mạng lưới quyền lợi đan xen dần hình thành, đưa các bên xích lại gần nhau, tạo nên một liên minh ngoài mong đợi để đối phó với thế lực Etrusca đang trỗi dậy. Porsena đã rút quân khỏi Rome, nhưng một phần binh lực đáng kể vẫn ở lại phía nam, dưới sự chỉ huy của con trai ông, Aran.
Aran mang trong mình sự kiêu hãnh của người chiến thắng, không muốn để đội quân nhàn rỗi. Ông tìm kiếm vùng đất mới để định cư, tiến hành cướp bóc hoặc duy trì sự sẵn sàng của quân đội. Đây cũng là cách ông khẳng định quyền lực Etrusca và đẩy mạnh bành trướng xuống phía nam bán đảo Italia. Với ý chí đó, Aran dẫn đoàn quân tiến sâu vào lãnh thổ Latin. Sự chủ quan thể hiện rõ khi họ dấn thân vào một vùng đất xa lạ, nơi các thành bang Latin đã liên kết chặt chẽ. Đoàn quân Etrusca di chuyển đầy tự tin, như một làn sóng không thể cản phá. Điểm dừng chân của Aran là Arisa, một thành phố quan trọng thuộc Liên minh Latin, nằm trên con đường huyết mạch. Vị trí chiến lược này biến Arisa thành mồi nhử không thể cưỡng lại. Đối mặt với mối đe dọa trực tiếp, Arisa phát đi lời kêu gọi giúp đỡ. Những thông điệp khẩn thiết được gửi tới Cumae và các thành phố Latin khác. Một cuộc đối đầu định mệnh đang thành hình, nơi vận mệnh khu vực sẽ được định đoạt. Khi đoàn quân Etrusca dưới sự chỉ huy của Aran tiến sát Arisa, thành phố Latin này nhanh chóng rơi vào tình cảnh hiểm nghèo. Tiếng kèn hiệu lệnh, sự dàn quân rầm rập của lực lượng xâm chiếm đã báo hiệu một cuộc bao vây khốc liệt. Người dân Arisa, vốn không đủ sức đối chọi với một thế lực quân sự dày dặn kinh nghiệm như Etrusca, đối mặt với áp lực lớn từ những đợt tấn công dồn dập vào các bức tường thành. Song, hy vọng đã đến khi liên quân của các thành bang Latin lân cận, cùng với đội quân tinh nhuệ từ thành phố cảng Cumae xa xôi, kịp thời ứng cứu. Dưới sự chỉ huy tối cao của Aristodemus, vị bạo chúa kiêm tướng lĩnh tài ba của Cumae, liên quân nhanh chóng thiết lập vị trí phòng thủ, sẵn sàng chặn đứng đà tiến của quân Etrusca. Sự xuất hiện của họ đã củng cố tinh thần cho những người phòng thủ Arisa. Cuộc giao tranh tại Arisa diễn ra ác liệt ngay từ những khoảnh khắc đầu tiên. Tiếng vũ khí chạm nhau, tiếng hò reo của binh sĩ từ cả hai chiến tuyến vang khắp không gian. Quân Etrusca, vốn có kinh nghiệm và kỷ luật cao trong chiến trận, phát huy sức mạnh tấn công, liên tục gây áp lực lên phòng tuyến của liên quân. Ban đầu, ưu thế nghiêng về phía Etrusca, khi họ cố gắng xuyên thủng những lớp phòng thủ kiên cố bằng những đợt xung phong mạnh mẽ. Lực lượng phòng thủ phải kiên định giữ vững vị trí, đối mặt với cường độ công kích đáng kể. Thế trận tưởng chừng bế tắc, nhưng Aristodemus không chỉ là một chiến binh dũng cảm mà còn là một nhà chiến lược sắc bén. Vị tướng này quan sát kỹ lưỡng từng chuyển động trên chiến trường, tính toán từng nước cờ, chờ đợi thời khắc then chốt. Và rồi, giữa lúc căng thẳng nhất, Aristodemus đã triển khai một chiến thuật đặc biệt, một động thái đầy bất ngờ, hứa hẹn sẽ thay đổi hoàn toàn cục diện của trận chiến tại Arisa, biến nó thành một cuộc đối đầu định đoạt số phận của cả khu vực. Giữa lúc cuộc giao tranh tại Arisa đạt đến đỉnh điểm, chính tầm nhìn chiến thuật và khả năng đọc trận địa của Aristodemus đã trở thành chìa khóa định đoạt. Vì bạo chúa xứ Cumae không chỉ là một nhà lãnh đạo dũng cảm mà còn là một chiến lược gia sắc bén, người hiểu rõ điểm mạnh của quân mình và điểm yếu của đối phương. Nòng cốt của quân Cumae là đội hình pha lanh nổi tiếng của người Hy Lạp, một khối bộ binh dày đặc, kỷ luật cao, với những hàng giáo dài dựng thẳng, tạo nên một bức tường phòng thủ và tấn công khó có thể xuyên thủng. Aristodemus nhận thức rõ rằng trong khi người Etrusca sở hữu kỵ binh mạnh mẽ và kinh nghiệm, thì bộ binh của họ có thể kém linh hoạt và kém tổ chức hơn so với đội hình pha lanh tinh nhuệ của mình. Đây chính là khoảng trống chiến lược mà ông tìm kiếm. Bước ngoặt của trận chiến xuất hiện khi Aristodemus triển khai một nước cờ thiên tài. Ông ra lệnh cho các đơn vị tiên phong của mình giả vờ chùn bước hoặc rút lui một cách có chủ đích. Hành động này đã đánh lừa quân Etrusca, đặc biệt là lực lượng kỵ binh đang tràn đầy khí thế. Bị cuốn theo sự phấn khích của một chiến thắng tưởng chừng đã trong tầm tay, kỵ binh Etrusca đã tiến lên quá xa, tách rời khỏi đội hình bộ binh chính. Sự kiêu hãnh của người chiến thắng đã khiến họ chủ quan, tạo ra một khoảng trống hiểm yếu trên chiến trường. Đúng lúc đó, theo hiệu lệnh của Aristodemus, đội hình Cumaean đột ngột dừng lại, xoay chuyển và phát động một đòn phản công mạnh mẽ. Kỵ binh Etrusca, vốn đang trên đà truy kích, bất ngờ bị bao vây và bị đẩy lùi, hoàn toàn vô hiệu hóa vai trò xung kích của họ. Không còn sự bảo vệ và hỗ trợ từ kỵ binh, bộ binh Etrusca bỗng chốc trở nên dễ bị tấn công. Liên quân Latin và Cumae liền tấn công vào sườn và hậu quân của người Etrusca, tạo ra sự bối rối và phân tán sâu sắc trong hàng ngũ đối phương. Đây là khoảnh khắc định đoạt, cán cân lực lượng nghiêng hẳn về một phía khi chiến thuật của Aristodemus phát huy hiệu quả tuyệt đối. Sự dũng cảm của các tướng lĩnh Latin cũng đóng góp vào thế trận chung, song chính tầm nhìn chiến thuật sắc sảo của vị tướng xứ Cumae đã biến một cuộc đối đầu giằng co thành một chiến thắng rõ ràng, chấm dứt tham vọng của quân Etrusca tại Arisa.
Trận chiến tại Arisơ khép lại, để lại một dấu ấn sâu sắc vào cục diện quyền lực trên bán đảo Italia cổ đại. Quân Etrusca, sau những đòn chiến thuật quyết định của Aristodemus, đã hứng chịu một thất bại nặng nề. Vị chỉ huy Aran, con trai của vua Lepoxena, đã không còn trên chiến trường, khiến đội quân của ông mất đi người dẫn dắt giữa cơn hỗn loạn. Phần lớn binh lực hùng hậu từng tiến về phương Nam nay bị vô hiệu hóa, tan rã và phân tán khắp các vùng lân cận. Sự hoảng loạn bao trùm những người lính Etrusca khi đội hình kỷ luật của họ vỡ vụn, khả năng tác chiến suy giảm nghiêm trọng. Sự sụp đổ của đội quân Aran cũng là sự kết thúc của một tham vọng bành trướng táo bạo xuống phía Nam. Giấc mơ kiểm soát thêm lãnh thổ và ảnh hưởng của người Etrusca đã tan thành mây khói trên chính chiến trường Arisơ. Liên quân Latin và Cumae tuy cũng đối mặt với những thiệt hại nhất định, nhưng họ đã giành chiến thắng quyết định. Những binh lính Etrusca còn lại, nay đã mất hết ý chí chiến đấu, tìm cách rút về Rome để ẩn náu, nơi họ đã từng vây hãm. Tuy nhiên, vua Porsena sau đó đã yêu cầu số quân này rút hoàn toàn khỏi lãnh thổ Latin, như một động thái cuối cùng để dập tắt tàn dư của cuộc phiêu lưu thất bại này. Trận Arisơ, diễn ra vào năm 504 trước công nguyên, không chỉ là một cuộc đối đầu quân sự đơn thuần, mà còn là một khúc cua định mệnh của lịch sử, một cột mốc ít được biết đến nhưng có ý nghĩa sâu sắc đối với sự hình thành của một đế chế vĩ đại sau này. Đối với nền Cộng hòa La Mã non trẻ, chiến thắng này mang ý nghĩa sống còn. Nó trực tiếp chấm dứt mối đe dọa thường trực từ Lepoxena, vị vua xứ Clusium, người đã từng đẩy Rome đến bờ vực suy sụp. Dù chưa hoàn toàn tự chủ về quân sự, trận đánh tại Arisơ đã củng cố nền độc lập mong manh của họ, mang lại không gian và thời gian quý giá để Rome củng cố nội bộ, học hỏi và phát triển. Có thể nói, nếu không có chiến thắng này, Cộng hòa La Mã đã có thể không tồn tại như chúng ta biết ngày nay, bị kiểm soát bởi tham vọng của người Etrusca. Với người Etrusca, Arisơ đánh dấu sự kết thúc của một giai đoạn bành trướng đầy tham vọng xuống phía nam bán đảo Italia. Thất bại này không chỉ là một tổn thất về binh lực mà còn là một đòn giáng mạnh vào uy tín và tham vọng của họ. Quyền lực của người Etrusca ở miền trung Italia bắt đầu một giai đoạn suy yếu dần, mở đường cho sự trỗi dậy của các thế lực bản địa, trong đó có Rome. Liên minh Latin cũng củng cố vị thế của mình. Đối với họ, trận Arisơ khẳng định khả năng của các thành bang trong việc liên kết để chống lại mối đe dọa từ bên ngoài. Mặc dù sự phụ thuộc vào sức mạnh quân sự của Cumae là rõ ràng, nhưng chiến thắng này đã chứng minh rằng khi có sự lãnh đạo đúng đắn và chiến thuật phù hợp, các thành bang Latin có thể bảo vệ được lãnh thổ và lợi ích của mình. Cũng từ đây, uy tín và quyền lực của Aristodemus, bạo chúa xứ Cumae, cùng với thành phố của ông, được nâng cao đáng kể trong khu vực. Cumae, với nền văn minh Hy Lạp lâu đời và quân đội tinh nhuệ, đã trở thành một nhân tố không thể thiếu trong cán cân quyền lực tại miền nam Italia. Về lâu dài, chiến thắng tại Arisơ cũng để lại những bài học quý giá cho sự phát triển quân sự của Rome. Việc chứng kiến hiệu quả của đội hình pha lanh Hy Lạp và các chiến thuật được triển khai bởi Aristodemus chắc chắn đã ảnh hưởng đến tư duy tổ chức quân đội và chiến lược của người La Mã trong những thập kỷ và thế kỷ tiếp theo, góp phần định hình nên cỗ máy quân sự vĩ đại sau này. Thật vậy, một trận chiến không chỉ là sự đối đầu của binh lực, mà còn là sự va chạm của ý chí, của chiến thuật và của những dòng chảy lịch sử tưởng chừng đã được định đoạt. Trận Arisơ, một cột mốc mà nhiều người lãng quên nhưng có ý nghĩa sâu sắc, đã chứng minh điều đó. Hãy đăng ký kênh để cùng chúng tôi khám phá thêm những câu chuyện như vậy, tìm về những chương sử thi ẩn mình. Hãy đồng hành cùng Sĩ Ký Thế Giới, nơi những chiến trận bất tử sống lại qua từng câu chuyện.